Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách pha nước mắm chua ngọt của mình. Nhanh gọn, đơn giản nhất có thể nhưng luôn hiệu quả đó nha. Bạn cứ làm theo công thức này là chuẩn, hoặc ghi ra đâu đó cho dễ nhớ. Có thể điều chỉnh chút xíu để cho ra công thức của riêng bạn. Nước mắm này đa năng, ăn với gì cũng ngon hết nha các bạn. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình cắt trái chanh này ra và mình vắt lấy nước cốt chanh. Tỏi cho vô nước mắm thì các bạn nhớ là mình băm nhuyễn một chút ha, để lát nữa tỏi sẽ dễ nổi lên mặt, nhìn sẽ đẹp hơn đó các bạn. Ớt thì mình sử dụng ớt chỉ thiên, mình lấy hạt ra cho đỡ cay rồi mình băm nhỏ ra. Nếu có ớt sừng thì các bạn dùng sẽ ít cay và cho màu đẹp hơn. Phần nguyên liệu chỉ có vậy thôi đó các bạn. Mọi thứ mình đã chuẩn bị xong rồi. Bây giờ mình bắt đầu pha nước mắm nè. Đầu tiên thì mình cho vào đây 4 muỗng canh đường, tương đương với 60g, 8 muỗng canh nước, tương đương với 120g. Mình dùng nước sôi cho đường nó nhanh tan nha, khuấy đều cho đường tan hết. Tiếp theo thì mình cho vào 1 muỗng canh nước cốt chanh, khuấy đều lên. Cuối cùng thì mình cho vào đây 4 muỗng canh nước mắm, tương đương với 72g. Cho tỏi, ớt nữa là xong rồi nè. Và mình cho vào đây nửa muỗng canh tỏi băm, nửa muỗng canh ớt băm, tùy theo độ ăn cay của các bạn nha. Khuấy đều lên. Các bạn dùng nước mắm ngon thì thành phẩm nó sẽ ngon hơn nha. Nước mắm khoảng chừng 30 độ đạm là được rồi. Hiệu nào cũng được ha các bạn. Các bạn có thể điều chỉnh chút xíu theo khẩu vị riêng của gia đình các bạn nhé. Công thức pha nước mắm này rất là dễ nhớ. Các bạn có thể đong bằng bất cứ dụng cụ nào, miễn là đúng theo tỷ lệ 1 nước mắm, 1 đường, 2 nước là được nha. Riêng lượng nước cốt chanh sẽ bằng 1/3 lượng nước mắm là vừa nha các bạn. Tỏi ớt nó nổi lên mặt như thế này mới ngon nè các bạn. Với công thức pha nước mắm này đó, các bạn có thể ăn cùng với bánh xèo, bánh bèo, bánh ướt, chấm với cá chiên, thịt luộc, bị cuốn, cơm tấm, sườn nướng, bún thịt nướng đều rất hợp đó nha. Bảo quản bên ngoài nhiệt độ phòng được 3 ngày, trong tủ mát được 5 ngày nha các bạn. Hy vọng các bạn sẽ hài lòng với công thức pha nước mắm này của mình. Còn mình có một cách làm nước mắm kẹo cũng rất là ngon nha, bảo quản được lâu hơn. Bạn nào quan tâm thì nhớ đăng ký kênh, bấm vào biểu tượng cái chuông để đón xem nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video lần sau.